Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, khi chỉ còn một ngày ở tại Học viện Nhật Nguyệt, Hoắc Vũ Hạo đã tranh thủ tỉ thí lần cuối với Quý Tuyệt Trần và đưa ra bán thành phẩm về hồn đạo khí cực kỳ cường đại cho Hiên Tử Văn xem với mong muốn mời y gia nhập đường môn. Thời gian rất nhanh trôi qua, sáng hôm sau thì buổi trao đổi sinh cũng đến. Lần này, Ngôn Thiểu Triết và Tiên Lâm Nhi đã đích thân đi đón bọn hắn. Sau khi quá trình trao đổi hoàn tất, Hoắc Vũ Hạo đã đề nghị cả đoàn nên chia làm hai nhóm để trở về học viện. Hiện tại, hắn nắm giữ rất nhiều kim loại quý hiếm của Kính Hồng Trần nên chắc chắn ông ta sẽ không để yên. Nghe vậy, Ngôn Thiểu Triết quyết định sẽ để Phạm Vũ dẫn những người khác đi chung một nhóm, còn ông và Tiên Lâm Nhi sẽ cùng Hoắc Vũ Hạo đi sau. Và hiển nhiên, không nằm ngoài dự đoán thì khi ba người đặt chân đến một khu rừng vắng, bầu trời đang trong xanh đột nhiên u ám, mây đen ùn ùn kéo đến. Tiên Lâm Nhi vội cảnh giác đứng chắn trước mặt Hoắc Vũ Hạo mà ở trên bầu trời xám xịt, một thanh âm bất ngờ vang lên nói: "Ngôn Thiểu Triết, còn nhớ người bạn cũ này hay không?" Nhìn thấy Hàn Hổ Đấu La Trương Bằng hiện thân, không để Ngôn viện trưởng động thủ thì Tiên Lâm Nhi hiếu chiến đã lao đến trước. Tính cách này của nàng không hổ danh là võ thần đấu la mà. Nháy mắt một cuộc chiến kinh thiên động địa giữa hai phong hào đấu la đã diễn ra. Đứng phía dưới quan sát trận chiến này, Ngôn Thiểu Triết đã lý giải rất nhiều thứ cho Hoắc Vũ Hạo biết. Thì ra, tên gia hỏa này là một tà hồn sư, hắn ta chuyên hấp thu máu động vật để tiến hóa võ hồn. Trước đây, Mục Lão đã tha cho Trương Bằng một mạng vì tà tính không quá mạnh, nhưng ai mà ngờ khi Mục Lão từ trần thì gã ta cũng liệt tái xuất. Lúc này, chiến đấu trên không trung là vô cùng quyết liệt, song phương sau một hồi đấu qua đá lại vẫn bất phân thắng bại. Tuy nhiên, Kính Hồng Trần sao có thể phái một mình Trương Bằng đến đây, nếu Ngôn Thiểu Triết ra tay nữa thì tên này chắc chắn thua thảm. Và không nằm ngoài dự tính, khi cuộc chiến giữa hai người đang đến hồi gay cấn bởi Trương Bằng đã xuất ra vũ hồn chân thân là ám ma tà thần hổ, thì trước mặt Hoắc Vũ Hạo và Ngôn Thiểu Triết thời gian như ngưng động, không gian lộ ra một vết nứt, sau đó một vị siêu cấp cường giả cũng liền xuất hiện. Người này chính là Long Tiêu Giao, khi xưa ông được mệnh danh là Hắc Ám Thánh Long, cùng với Quang Minh Thánh Long của Mục Lão trở thành huyền thoại gọi là Hắc Bạch Song Thánh Long. Nể mặt Ngôn Thiểu Triết là đồ đệ của người bạn già, Long Tiêu Giao đã nói sẽ tha cho hắn một mạng, nhưng với điều kiện y phải giao ra Hoắc Vũ Hạo. Nghe vậy, sắc mặt Ngôn viện trưởng trở nên trầm trọng. Ông có lên tiếng thương lượng với vị cường giả này nhưng không thành, bởi Long Tiêu Giao cũng thú nhận rằng mình nợ ân tình của người khác, bây giờ người ta nhiều giúp đỡ nên không thể làm mất uy tín. Cuối cùng, sau một hồi thuyết phục thì lão giả này cũng đồng ý sẽ nhượng bộ. Ông sẽ công kích 3 chiêu, nếu Ngôn Thiểu Triết đỡ được thì sẽ tha mạng cho cả Hoắc Vũ Hạo, nhưng hắn sẽ phải giao ra trách nhiệm chữ vật của mình. Đây đã là giới hạn cuối cùng của Long Tiêu Giao, nên lời vừa dứt thì ông ta lập tức phát động công kích. Ngôn Thiểu Triết thân hình chợt lóe lên, chắn trước mặt Hoắc Vũ Hạo. Sắc mặt Ngôn viện trưởng đại biến, dù đang ở trong vòng bảo vệ, nhưng Hoắc Vũ Hạo lúc này vẫn cảm thấy linh hồn như bị xé nát, vận mệnh nhãn tự động mở ra, tinh thần lực toàn lực phóng thích, trên người phủ kín một tầng kim quang nhàn nhạt, mới ổn định được tâm thần. Một cái lỗ đen không hề báo trước xuất hiện trước mặt Ngôn Thiểu Triết, như quái thú há mồm đang muốn cắn nuốt lấy cả hai. Thế vậy, ông đánh ra hai chưởng, bạch quang đại phóng, ngang nhiên oanh kích vào lỗ đen, liên tiếp 17 tiếng chấn bạo nổ vang trong không trung. Long Tiêu Giao không truy kích mà lên tiếng tán thưởng: "Quang Minh Phượng Hoàng, hay, thật hay cho một võ hồn Phượng Hoàng, khó trách có thể trở thành chân truyền đệ tử của Mục Ân." Không đợi vị cường giả này kịp ra đòn thứ hai, Hoắc Vũ Hạo ở bên cạnh thấy nét mặt khó coi của Ngôn viện trưởng thì chỉ thẳng tay vào mặt Long Tiêu Giao quát lớn: "Khi dễ vạn bối chúng ta thì có bản lĩnh gì chứ? Ông không có tư cách gọi tên lão sư của ta, càng không xứng đáng là bằng hữu của lão sư, không cần giả mù sa mưa, tiếp ba công kích làm gì? Hôm nay hoặc là lấy mạng ta, còn muốn ta giao ra chiếc nhẫn này tuyệt đối không có khả năng, dù cho ta có ném nó vào không gian dị thứ nguyên cũng không đưa cho ông." Ngôn Thiểu Triết vốn đã sợ hãi không cách nào đối phó được vị cường giả này rồi, mà nghe những lời của Vũ Hạo thì lại toát mồ hôi hột. Đối thủ của bọn họ hiện tại có thể nói là cường giả đỉnh cấp. Trên không trung, Long Tiêu Giao không hề có phản ứng với lời mắng nhiếc của Hoắc Vũ Hạo, ngược lại chú ý hơn đến thân phận của hắn. Ông nghi vấn hỏi: "Ngươi cũng là đệ tử của Mục Ân sao?" Hoắc Vũ Hạo ưỡn ngực nói: "Đúng, ta là môn đệ của lão sư, nếu lão sư của ta còn sống, người há có gan ra tay với người của học viện Sử Lai Khắc chúng ta ư?" Long Tiêu Giao quan sát con mắt thứ ba của Hoắc Vũ Hạo rồi nói: "Võ hồn thực kỳ lạ, ngươi nói lão phu bắt nạt trẻ con sao? Thôi được, đổi lại cho ngươi công kích ta, thế nào? Ta cũng chỉ dùng thực lực cấp 50 giống như ngươi, chỉ cần ngươi có thể khiến cho ta di chuyển nửa phân thì tính là ngươi thắng. Lúc đó, cái nhẫn trên tay ngươi ta không cần." Không ngờ Mục Ân tuổi già còn thu dung đệ tử, ta cũng khá hiếu kỳ, hắn bị năng lực gì của ngươi hấp dẫn đây? Hoắc Vũ Hạo chỉ xuống mặt đất rồi nói: "Chúng ta xuống dưới đánh." Long Tiêu Giao có vẻ rất hứng thú với hắn, nghe vậy liền bật cười đáp: "Ta đúng là quên mất, ngươi vẫn chưa thể tự do tự tại trên không trung. Được, vậy thì xuống dưới." Đến đây thì cũng hết tập 63 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.